Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh bèo chén. Bánh này thì rất là ngon luôn, mà dễ làm nữa. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Trước tiên thì mình sẽ đi nấu đậu xanh. Đậu xanh này thì mình dùng có khoảng chừng 100g. Mình ngâm nước hồi lúc sáng này. Bây giờ thì mình rửa cho nó sạch rồi. Mình đổ nước cho nó xanh xách như nè. Mình cho vô trong nồi để mình nấu. Đậy nắp lại, mình nấu lửa riu riu cho cái đậu xanh này nó chín mềm á. Đậu mình nấu đã chín rồi nè. Nấu rất là nhanh luôn á, vì đậu này mình ngâm trước á, cho nên nó mình nấu nhanh lắm. Nấu nó nở ra gì, mình để đậu ở trên nồi gì luôn, cho muỗng dầu hành phi vô, nêm tí xíu đường, một chút xíu hạt nêm, xíu xíu muối. Mình nêm cái đậu này cho nó hơi mặn mặn tí xíu á. Vừa trộn mình vừa tán cho nó nhuyễn ra tí xíu nữa thì mình để lên trên bánh á. Tán cho nó nhuyễn nhuyễn ra gì là được. Mình không có để cho nó khô quá, để khô quá tí xíu nó nguội lại, nó còn khô nữa á. Thì mình tắt bếp và được. Ở đây mình có bột gạo và bột năng, có thêm tôm khô này khoảng chừng 50g. Mình làm ít thôi à, cho nên nó làm chừng 50g tôm khô thôi. Mình đã ngâm cho nó mềm ra. Một ít hành lá. Bánh hôm nay mình có thêm tóp mỡ. Tóp mỡ này mình thắng cho nó giòn lên vậy nè, để chung bánh ngon lắm. Bây giờ thì mình sẽ đi lường bột nha. Một chén hành này, tí xíu nữa mình làm mỡ hành. Thì mình dùng cái cốc này để mình lường bột. Cô bác anh chị mình lấy cái chén mình lường cũng được. Mình sẽ làm 2 cốc bột. Mình lường bột bằng cái gì thì mình cũng dùng cái đó để mình đong nước luôn nha. 2 cốc bột. Để cho cái bánh của mình nó hơi dai tí xíu nữa thì mình sẽ cho 2 muỗng bột năng. Mình dùng cái muỗng ăn cơm vậy nè, mình dùng 2 muỗng, mình múc cho nó đầy đầy lên vậy đó. Mình sẽ cho vào trong bột này tí xíu xíu muối, khoảng chừng nửa muỗng cà phê vậy. Và mình sẽ cho nước vô trong này. Hồi lúc nãy mình cho 2 cốc bột, thì bây giờ thì mình sẽ cho 4 cốc nước. Nhưng mà mình sẽ cho 2 cốc nước lạnh trước. Tí xíu nữa mình cho 2 cốc nước sôi. Cô bác dùng một cái chén bột thì 2 chén nước. Nếu như mình làm nhiều thì mình cứ nhân cái nguyên liệu này lên. Mình khuấy ra cho nó tan cái bột này ra trước. Mình làm bằng bột gạo này nè. Bột gạo này không có bị chua, cho nên nó làm mình không có cần phải lọc nước trong. Tiếp theo thì mình sẽ cho 2 cốc nước sôi. Mình nấu nước này đang sôi luôn nè. Mình cho vào trong bột, mình vừa cho vô mình vừa khuấy nha. Thì tổng cộng là 2 cốc bột, 4 cốc nước. Làm gì thì nó rất là dễ luôn. Cô bác đong bột bằng chén thì mình dùng cái chén để mình đong nước luôn. Mình khuấy cho nó tan hết cái phần bột này đều lại. Bây giờ thì mình để đây để cho bột nghỉ khoảng chừng 30 phút nha, để cho bột nó nở. Thời gian mình chờ bột nghỉ thì bây giờ mình sẽ đi làm nước mắm. Mình dùng một muỗng giấm ăn. Cô bác anh chị dùng cái muỗng nào mình đong giấm thì mình dùng cái muỗng đó mình đong đường với nước mắm nha. 2 muỗng đường, 2 muỗng nước mắm. Mình ăn bánh ướt, bánh cuốn mình cũng hay có làm theo cái tỷ lệ nước mắm gì nè. 4 muỗng nước sôi. Mình khuấy cho đường này nó tan ra. Mình thấy làm nước mắm gì vừa ăn á, cho nên là lúc nào ăn thì cũng làm theo tỷ lệ này. Sau cùng thì mình sẽ cho tỏi ớt bằm nhuyễn vô. Mình ăn nhiều tỏi ớt thì mình để nhiều chút xíu. Không ăn được cay thì mình để ít thôi. Mình đi xay tôm khô này ra. Mình xay cho nó nhuyễn ra. Cô bác anh chị làm tôm khô hoặc là tôm tươi cũng được. Xay cho nhuyễn ra nha. Xay tí xíu nó nhuyễn ra hết gì. Đi xào cái phần tôm này lên. Mình sẽ cho tí xíu nước mắm vô trong hành để mình đi làm cái mỡ hành á. Một chút xíu thôi. Một chút xíu đường, một chút hạt nêm.
cho dầu ăn nó sôi lên này, mình cho vô hành để mình lấy cái chảo mình đi xào tôm á, sẵn cái chảo gì nè mình làm mỡ hành luôn. Cho tí xíu nước mắm, tí xíu hạt nêm vô á, cái mỡ hành của mình nó cũng vừa ăn nữa. Mình cho tôm khô xay vô. Có 50g tôm à, mình xay ra nó nhiều gì nè. Mình làm ít bột đó, cho nên mình làm ít nhân thôi. Mình cho tí xíu hạt nêm vô trong cái tôm khô này, tí xíu muối, tí xíu siêu đường. Mình xay cái tôm khô này, mấy con này nó còn nguyên nữa nè, còn nguyên con thì ăn nguyên con. Mình rang cho nó khô lại gì, rồi mình nêm cái gia vị cho nó vừa ăn này. Giờ thì mình sẽ tắt bếp nha. Phần nhân mình đã chuẩn bị xong hết rồi. Hôm nay á, bánh này mình không có ăn nước cốt dừa. Nếu như cô bác thích nước cốt dừa á, thì mình thắng nước cốt dừa mình chan lên cũng ngon lắm. Bột mình đã để nghỉ 30 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi đổ bánh nha. Bột này á, nó không có bị hôi bột cho nên là không có cần phải tách nước. Nếu như bột nào nó hôi bột, nó bị chua á, thì cô bác anh chị mình để cho nó nóng lại, rồi mình bỏ cái nước trong ở bên trên. Nếu mình bỏ bao nhiêu nước trong á, thì mình sẽ lấy cái nước mới mình đắp vô bao nhiêu nha. Mình chuẩn bị mấy cái chén để mình hấp bánh. Hấp bằng chén cho nó nhanh. Quét một lớp dầu lên trên chén. Dầu này là dầu hành phi á. Bên này mình chuẩn bị một nồi nước sôi à. Mình để mấy cái chén lên gì để cho chén nó nóng rồi mình hãy cho bột vô. Tí nữa mình lấy thêm mấy cái chén nhỏ gì nè, mình làm mấy cái chén bánh bèo nhỏ. Chén nhỏ nhỏ gì nè, làm bánh bèo là vừa luôn á. Nữa mình cũng thay dầu ăn vô trong cái chén nhỏ gì để mình cho bột vô hấp. Chén của mình đã nóng rồi nè. Mình hấp khoảng chừng 20 phút nha. Bột dày á, thì mình hấp nó hơi lâu một tí xíu, còn bột nó mỏng á, thì mình hấp nó nhanh. Mình thấy cái bột của mình nó trong cái mặt lại là nó chín á. Chuẩn bị thêm mấy cái chén nhỏ gì để mình đổ thêm mấy chén nhỏ này. Thôi dầu ăn gì tí xíu nữa mình lấy ra nó dễ. Mình dỡ nắp ra. Nó cũng sấy cái đồng tiền ở chính giữa nè. Giờ mình lấy chén bánh ra nha. Lần này thì mình sẽ đổ mấy cái bánh nhỏ nhỏ để vô cho cái khuôn nó nóng trước đi, rồi mình hãy đổ bột vô. Khuôn nó nóng rồi, mình sẽ cho bột vô. Cái chén nhỏ nhỏ gì á mình đổ nó gọn. Bao nhiêu bột này chứ làm nhiều bánh lắm luôn á. Bánh nhỏ này thì mình hấp khoảng chừng 10 phút là chín rồi. Mình thấy cái bột nó trong lại là chín rồi. Cái bánh nó cũng sấy đồng tiền nè chứ bộ. Mấy cái chén nhỏ mình bây giờ nó cũng đã chín rồi nè. Mình lấy cái phần này ra luôn. Tiếp tục thì mình đổ cho hết cái phần bột còn lại nha. Bánh mình đã đổ được bao nhiêu chén này nè. Mới có đổ phần nửa à, còn phần nửa bột nữa đó. Giờ thì mình sẽ cho nhân vào trong chén này nha. Cho tôm khô nè. Cho đậu xanh lên. Mỗi thứ mình cho một ít đó. Xong rồi cho mỡ hành lên. Để có cái món này bánh bèo của mình nó mới ngon nè. Tóp mỡ. Ở đây là mấy chén bánh bèo của mình đã làm xong. Mình còn hấp ở trong nồi nữa đó. Ngon quá chừng luôn. Mình ăn mình chan nước mắm lên. Cái này nước mắm này mình làm á, mình chan nhiều nhiều mới ngon. Nước mắm nó hơi mặn mặn ngọt ngọt chứ nó không có mặn quá. Cái bánh nó mềm tan luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.